Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn khám phá các phương tiện giao thông cực kỳ thú vị ở Sri Lanka. Từ những chuyến tàu hỏa rất là thơ mộng qua những đồi trà cho đến những túc túc đầy màu sắc. Tất cả sẽ có trong video này. Đi trước tiên tôi phải nói với các bạn cách đi từ sân bay quốc tế Colombo về khách sạn của tôi ở trung tâm, và đây là sân bay. Nếu như vào buổi sáng hoặc trong ban ngày thì dễ, bởi vì các bạn có cái phương tiện là xe buýt, xe túc túc, nhiều phương tiện. Nhưng bây giờ tôi đến đây vào lúc 10 giờ đêm và các bạn hãy làm như sau. Các bạn trong điện thoại các bạn hãy đến cài sẵn một cái app Uber, tức là app về giao thông, và cái app Pick Me là app tại chỗ của Sri Lanka. Và sau khi bạn ra khỏi sân bay thì bạn phải mua một cái sim rõ ràng là như vậy thôi tại chỗ, và ngay khi tại cái hàng sim đó thì các bạn có thể yêu cầu người ta cài đặt vào cái Pick Me hoặc Uber đó, và đồng thời bạn đặt từ sân bay về khách sạn của bạn, và bạn sẽ coi là bao nhiêu giá thành. Các bạn có thể so sánh. Và trong trường hợp của tôi làm như vậy, và chỉ có khoảng 5 phút sau là chúng tôi đã đặt xe từ sân bay Colombo về đến khách sạn tôi chỉ trong khoảng 250.000 đồng trở lại mà thôi. Các bạn đừng nghe theo những cái lời trên mạng là phải đặt qua xe taxi đợt trước, có thể ra một số tiền rất lớn. Và vào này là giữa đêm thì các bạn cũng khó mà đi xe buýt, bởi vì cái trạm xe buýt cách đó khoảng gần 10 phút đi bộ, và các bạn đi trong đêm. Và ngoài ra còn hành lý nữa. Đó là cách xử lý của tôi. Nó tóm lại, các bạn đặt một cái app Pick Me hoặc Uber, và sau đó bạn mua cái thẻ sim tại chỗ và hoạt động giống như là chúng ta đang hoạt động ở Việt Nam vậy. Đầu tiên là phải kể đến những túc túc đầy màu sắc, một phương tiện giao thông rất đặc trưng của Sri Lanka. Đây không chỉ là cách di chuyển nhanh chóng trên thành phố mà còn là những trải nghiệm thú vị dành cho du khách. Một lần một đoàn đi như vậy chỉ có khoảng 3-4 cái số, chỉ có khoảng 30-40 ngàn Việt Nam thôi. Ok. Thành thử chúng tôi đi ở Sri Lanka rất là dễ dàng bằng cách là cứ nhảy lên xe này mà đi. Ok, thank you. Người bạn của tôi, ok, thank you. Túc đây. Túc bạn nào đây? Sri Lanka. Japan is very good country. Japan very good country. Very good country. Những chiếc túc túc không chỉ phổ biến ở thành phố, mà đây là một cái đường làng quê, nó chạy khắp đất nước Sri Lanka. Các bạn có thể trả giá trực tiếp với tài xế, hoặc các bạn có thể dùng cái app như là Uber hoặc là Pick Me. Đây là một người tài xế vùng nông thôn. Phương tiện thứ hai tôi muốn nói đến chính là xe buýt. Các bạn đang thấy một cái trung tâm xe buýt, những chiếc xe buýt khá sặc sỡ, đặc trưng của vùng Nam Á. Và đây là ở bên trong của trạm xe buýt. Xe buýt ở đây nó có hai loại, có máy lạnh và không máy lạnh. Nhưng tôi thấy loại không máy lạnh cũng là khá ok, không có vấn đề gì cả. Nó có vẻ hơi sặc sỡ thì là của tư nhân, còn những cái không phải của tư nhân thì là những xe bình thường hơn thì đó của nhà nước. Và tôi nói với các bạn rằng nó rất rẻ, quá rẻ luôn, chỉ có khoảng chẳng đi chỉ có khoảng 20.000, 5.000 thôi. Và đây là chúng tôi đang ngồi trên một chiếc xe buýt và rất là thoáng đãng. Người ta nói rằng là không có chỗ ngồi, nhưng thực sự tôi đi mấy vòng ở cả vài chục cây số, tôi thấy không có khi nào mà không có chỗ ngồi cả. Thành thử tôi thấy phương tiện này cũng rất là ok và rất là rẻ, và nên chọn phương tiện này trong những cái đoạn đường khoảng 5-6 cây số. Đây là xe buýt của tôi.
và trên bến xe thì người địa phương rất là nhiều. Một phương tiện nữa mà chúng tôi sắp nói đến đây là tàu hỏa. Một phương tiện này thì đi đường dài hơn khoảng 5-70 cây số hoặc là khoảng 200 cây số trở lên, và tôi nghĩ các bạn nên sử dụng xe tàu hỏa này trong những cái đoạn đường xa, và nên mua trước bằng cái app mà tôi sẽ giới thiệu sau này, là cái app Bookaway mà tôi mua vé tàu từ trước khi đi qua ở Sri Lanka, tức là tôi mua tại Việt Nam và có vé sẵn khi đi đến đây. Và cái app tôi sẽ giới thiệu như thế này. Các bạn thấy đó, tôi chỉ là ngồi vé hạng 2 thôi nhưng mà rất là ok, và người ta cũng người nước ngoài cũng vậy thôi, những người Tây phương họ cũng giống như chúng ta vậy, và rất là mát mẻ. Đường phố đường vùng nông thôn, xe hỏa rất là mát mẻ, với nhiệt độ khoảng 20-25 độ thì rất là ok. Để mua vé tàu của chuyến tuần này, các bạn hãy đi vào cái trang cái app Bookaway này. Đây các bạn, Bookaway này. Và tôi đã đặt trước từ phía Việt Nam qua. Mọi thứ ở đây cũng rất là dễ dàng thôi các bạn, cũng giống như đặt Agoda hay đặt những cái app khác, app giao thông khác mà thôi. Nó cũng rất đơn giản và các bạn cứ làm theo từ đó. Và đây là vé tàu của e-ticket ở đây. Nó cho chúng ta thấy biết rằng tôi đi vé tàu second class reservation là vé hạng 2. Trong này người ta có nói cả cái passport của tôi nữa, nhưng thực ra tôi đưa khi đi lên tàu người ta chả hỏi ở đâu cả. Và chúng tôi đi từ Ella đến Colombo Fort, tức là cái chuyến tàu dài nhất, và giá vé cũng rất là rẻ. Ở đây là người ta ghi khoảng 3.600 ringgit Sri Lanka, khoảng tức là khoảng 350 ngàn Việt Nam, 340 ngàn Việt Nam cho 2 vé. Như vậy là rất là rẻ, và các bạn cũng nên đi bằng cách này để nó sẵn sàng trước, chủ động. Phương tiện giao thông này không chỉ là phương tiện đi lại mà còn là một trải nghiệm văn hóa trên khắp đất nước Sri Lanka. Đây là các em học sinh trung học và họ mặc áo trắng rất là dễ thương, và tôi cũng thỉnh thoảng tiếp chuyện với họ. Trên những chuyến tàu thế này tôi có cảm giác hình như là học sinh được miễn phí thì phải. Và đây là cận cảnh của những cái chỗ ngồi, tức là cái vé ngồi hạng 2 đặt chỗ trước nhưng mà cũng rất rẻ và rất là thoáng mát. Tôi vừa nói chuyện một người bạn Sri Lanka, thực ra là người ngoài Kiều nhưng mà gốc Sri Lanka, và nói rằng là chúng tôi cũng là người về hưu và đi du lịch khắp thế giới. Đi đến chiếc tàu loại hạng 2 mà thôi, chiếc tàu này rất là thoáng đãng, và xuống đây đi khắp đất nước Sri Lanka với những đoạn đường dài, chúng tôi dùng tàu hỏa với cái vé tàu mua trước trong toa hạng 2, và tôi cảm thấy rất là ok, rất là mát mẻ. Những cái đoạn đường ngắn hơn thì tôi đi xe buýt cũng rất là rẻ luôn, và những cái đoạn đường thật dễ chịu nhất là tôi đi túc túc ở vùng nông thôn và kể cả thành phố nữa, có thể dùng cái app hoặc là trả giá trực tiếp với tài xế, và đó cũng là một cách trải nghiệm văn hóa của Sri Lanka. Một phương tiện cuối cùng nữa là các bạn thuê xe máy giống như Việt Nam vậy, nhưng bạn cần phải có một cái giấy phép địa phương mà bạn phải mua là khoảng $35. Ở vùng trung tâm tôi có một vài ngày nghỉ nhưng mà tôi không làm được, tôi không mua vé được và tôi không đi. Nhưng tôi đang đi ở đây là trên một cái đường vùng nông thôn ở Ella, một cái thị trấn rất đẹp và rất dễ thương, và họ không cần phải giấy phép gì cả.
giống như là mình ở vùng sâu vậy, và chúng tôi đi cũng cảm thấy rất là an toàn, và chỉ có điều là đi bên trái. Video trải nghiệm về giao thông đi lại ở Sri Lanka của chúng tôi đến đây là hết. Các bạn hy vọng các bạn cảm thấy thú vị và subscribe cho tôi, ủng hộ tôi, và hẹn các bạn trong những hành trình tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn.